Có một sự khác biệt rất lớn trong chế độ ăn uống của người phương Tây và người Á Đông. Đó là việc tại sao người phương Tây lại không ăn cơm như người Á Đông của chúng ta. Mọi chuyện thì đều bắt nguồn từ câu chuyện từ địa lý, tức là từ đất, từ nước và khí hậu, những yếu tố mà thiên nhiên đã ban tặng. Nếu bạn từng đứng giữa những cánh đồng lúa vàng rực rỡ ở đồng bằng sông Cửu Long hoặc là đồng bằng sông Hồng, bạn sẽ hiểu tại sao cơm là linh hồn trong bữa ăn của người Việt. Việt Nam với khí hậu nhiệt đới gió mùa, đất đai phù sa màu mỡ và mạng lưới sông ngòi chằng chịt là thiên đường cho cây lúa nước. Cây lúa đã được trồng ở đây từ hàng ngàn năm, trở thành nguồn lương thực chính nuôi sống hàng triệu người. Và từ lúa chúng ta có gạo. Lúa không chỉ là một loại cây dễ trồng mà còn cho năng suất cao, dễ bảo quản. Và từ gạo có thể chế biến vô số món ăn. Nào là cơm, nào là cháo, nào là bánh chưng, nào là bánh dày, nào là bún, nào là vô số các loại bánh khác. Với Việt Nam, gạo chính là vàng trắng, là biểu tượng của sự sống. Ngược lại, bạn đến châu Âu hay là Bắc Mỹ, bạn sẽ nhìn thấy những cảnh hoàn toàn khác. Ví dụ ở Pháp, ở Đức, ở Anh, khí hậu ôn đới và mùa đông lạnh, đất đai khô cằn hơn, thì nó không lý tưởng cho cây lúa nước. Thay vào đó, lúa mì, lúa mạch và yến mạch phát triển mạnh mẽ. Những cái loại ngũ cốc này chịu được thời tiết khắc nghiệt, dễ thích nghi với đất đai châu Âu. Từ lúa mì thì người phương Tây đã làm ra bánh mì, mì ống, bánh quy, những món ăn đã trở thành biểu tượng của ẩm thực phương Tây. Ở những vùng lạnh hơn như là Ireland hay Nga, khoai tây, một loại củ chịu hạn tốt và dễ trồng, cũng trở thành một thực phẩm chủ đạo. Khoai tây chiên, khoai tây nghiền hay khoai tây nướng là những món ăn quen thuộc trong bữa ăn của người phương Tây, giống như cơm với người Việt Nam. Và câu hỏi được đặt ra là, nếu bạn sống ở một nơi mà mỗi năm chỉ có vài tháng ấm áp để trồng trọt, bạn sẽ chọn trồng cây nào có năng suất cao nhất, dễ bảo quản nhất? Ở Việt Nam, đó là lúa nước. Ở phương Tây, đó là lúa mì và khoai tây. Địa lý thì không chỉ quyết định cây trồng mà còn quyết định cách con người tổ chức cuộc sống của mình. Ở Việt Nam, việc trồng lúa nước đòi hỏi cả làng cùng hợp sức để xây đê, dẫn nước vào đồng, tạo ra một văn hóa gắn bó. Trong khi đó, thì nông nghiệp phương Tây lại thường tập trung vào các trang trại lớn, nơi lúa mì được thu hoạch bằng máy móc, ít phụ thuộc vào lao động chung. Nhưng địa lý không chỉ là chuyện cây trồng, nó còn ảnh hưởng đến cách con người tiếp cận những nguồn lương thực và thực phẩm của mình. Ở Việt Nam chúng ta, sông ngòi và biển cả mang đến nguồn hải sản phong phú, kết hợp hoàn hảo với cơm. Ví dụ như là chúng ta có các món kiểu như là cá kho, tôm rim hay là canh chua. Ở phương Tây, những vùng đất liền rộng lớn và truyền thống chăn nuôi phát triển mạnh mẽ. Thịt bò, thịt lợn, thịt cừu trở thành những món ăn chính trong bữa ăn hàng ngày của họ, thường được ăn kèm với bánh mì hoặc khoai tây. Cơm với người phương Tây không phải là một thứ xa lạ, nhưng nó không có chỗ đứng ở trong lịch sử nông nghiệp của họ. Nó không có vị trí số 1. Nó giống như một vị khách lạ chỉ xuất hiện trong những món ăn đặc biệt, chứ không phải là một nhân vật chính. Nếu địa lý là nền tảng thì văn hóa là cách con người xây dựng câu chuyện của mình trên nền tảng ấy. Với người Việt Nam, cơm không chỉ là thức ăn mà còn là biểu tượng của gia đình, của sự gắn bó và truyền thống. Một bữa cơm gia đình Việt Nam thường có cơm trắng kèm theo với một món mặn như là thịt kho, cá rán, cùng với một món rau có thể là luộc hoặc là nấu canh. Mọi người thường ngồi quây quần chia sẻ thức ăn từ các đĩa chung, dùng đũa để gắp. Trong đó bát cơm trắng chính là trung tâm, là thứ gắn kết những món ăn lại với nhau. Thiếu cơm thì người Việt coi là chưa ăn bữa. Ngược lại ở phương Tây thì văn hóa ẩm thực xoay quanh cá nhân và sự đa dạng. Một bữa ăn điển hình thường có một đĩa thịt bò nướng, khoai tây nghiền, có rau, một lát bánh mì bơ. Mỗi người có một đĩa riêng, dùng dao nĩa để cắt và ăn. Bánh mì thường được cắt thành lát, là thứ linh hoạt, có thể phết bơ, có thể kèm thịt hoặc là ăn kèm súp cũng được. Và nó rất phù hợp với nhịp sống của người phương Tây, phong cách và văn hóa của người phương Tây. Bánh mì trong văn hóa phương Tây còn mang ý nghĩa biểu tượng. Ở Pháp, bánh mì không chỉ là thức ăn mà là biểu tượng của sự tự do và bình đẳng. Sau cách mạng Pháp, chính phủ quy định giá bánh mì phải hợp lý để ai cũng có thể mua được. Thế là bánh mì trở thành biểu tượng của quyền được sống, giống như cơm với người Việt Nam. Như một câu nói nổi tiếng, ai cũng có cơm ăn, ai cũng có áo mặc. Nhưng khác với cơm, thứ gắn với gia đình và cộng đồng làng xã, bánh mì thì mang tinh thần cá nhân nhiều hơn. Bạn có thể mang một ổ bánh mì, nhét một chút phô mai và đi picnic một mình. Sự khác biệt này phản ánh cách người phương Tây đề cao tính cá nhân, trong khi đó người Việt Nam coi trọng sự gắn kết. Một bữa ăn, một bữa cơm thì phải có đầy đủ các thành viên ở trong gia đình. Cơm với người phương Tây không có ý nghĩa văn hóa sâu sắc như thế. Nó chỉ thi thoảng xuất hiện trong một vài món. Ví dụ như là món paella của Tây Ban Nha, món risotto của Ý, hay là cơm chiên ở trong nhà hàng của Trung Quốc mà người phương Tây thỉnh thoảng ăn. Nhưng ngay cả trong những món này, cơm cũng không phải là trung tâm. Trong món ăn của Tây Ban Nha thì hải sản và gia vị mới là ngôi sao.
trong món của Ý, phô mai và nấm mới là điểm nhấn. Cơm với người phương Tây chỉ là một món ăn phụ mà thôi, không có vai chính như trong văn hóa của Việt Nam. Qua thời gian thì nó đã định hình phong cách sống và ngay cả những dụng cụ ở trên bàn ăn, những gì mà người ta dùng để ăn thì cũng phản ánh điều này. Ví dụ bạn sang Mỹ chẳng hạn, bạn có một bát cơm, một đĩa cá kho và một bát nước mắm. Bạn hào hứng mời mọi người ăn, nhưng rồi họ không biết ăn như thế nào, bởi vì họ cầm dao, cầm dĩa, còn bạn thì dùng đũa và dùng thìa. Đó chính là rào cản lớn nhất. Cơm Việt Nam và cách ăn của người phương Tây thì không hợp nhau. Cơm trắng Việt Nam, đặc biệt là cơm gạo tấm hay là gạo tám, thường rất dẻo và dính. Nó được nấu với lượng nước vừa đủ để hạt cơm mềm, hơi dính với nhau, dễ gắp bằng đũa. Có thể gắp một miếng cơm trộn với cá kho để ăn, tạo ra một bữa ăn hoàn hảo. Đũa là công cụ lý tưởng cho kiểu ăn này, vì nó cho phép bạn gắp chính xác từng chút cơm, từng miếng thức ăn. Nhưng ở phương Tây, đó là dao và dĩa. Dao để cắt, dĩa để xiên hoặc là xúc. Những món ăn phương Tây như là bít tết, khoai tây chiên hoặc thậm chí là phần rau cũng được thiết kế phù hợp với dao và dĩa. Thịt được cắt thành từng miếng, khoai tây nghiền thì dễ xúc, rau được bày gọn gàng ở trên đĩa. Cơm dẻo với độ kết dính và mềm chính là cơn ác mộng của dao dĩa. Nếu bạn cố xúc cơm bằng dĩa, nó sẽ dính thành cục. Nếu bạn cố cắt bằng dao, cơm sẽ bết lại. Và kết quả, người phương Tây cảm thấy cơm rất khó ăn, không phải vì nó không ngon, mà vì họ không có dụng cụ phù hợp để mà ăn. Hơn thế nữa, khẩu vị cũng đóng vai trò quan trọng. Cơm trắng Việt Nam thường nhạt vì nó được thiết kế để dành cho các món ăn mặn. Nước mắm, cá kho, thịt kho tàu là những món ăn quen thuộc. Nhưng ở phương Tây, người ta thích những món mà bản thân món đó đã đậm đà và ít sử dụng nước chấm. Một miếng bít tết đã được nêm thêm muối và có nước sốt ở trong đó. Khoai tây chiên giòn rụm và thơm mùi bơ. Bánh mì cũng có lớp vỏ giòn, ruột mềm và tự nó đã đủ ngon. Với người phương Tây, người ta sẽ cảm thấy cơm hơi nhạt nhẽo và thiếu đi một thứ gì đó. Nhưng với sự toàn cầu hóa hiện nay, dù có khác biệt, cơm đang dần xuất hiện nhiều hơn ở phương Tây. Những nhà hàng Việt Nam, nhà hàng Trung Quốc, nhà hàng Thái Lan mọc lên khắp nơi ở Mỹ, ở Anh, ở Pháp, vân vân và vân vân. Phở, bún bò, cơm tấm, cơm gà Hải Nam đang trở thành những món ăn được yêu thích. Ở các siêu thị phương Tây, các loại gạo giờ đây cũng dễ tìm thấy. Thậm chí một số người phương Tây còn sắm nồi cơm điện để nấu cơm tại nhà. Nhưng ngay cả khi cơm trở nên phổ biến, nó vẫn chưa thể thay thế bánh mì hay là khoai tây ở người phương Tây. Với người phương Tây, cơm là một lựa chọn nhưng không phải là thiết yếu. Họ có thể ăn cơm trong nhà hàng châu Á, nhưng khi về nhà, họ vẫn quay lại với sandwich, với pizza hay là khoai tây chiên. Cơm dù ngon đến đâu cũng khó vượt qua hàng thế kỷ của thói quen và truyền thống. Tổng kết lại, vì sao Tây không ăn cơm như ta? Câu trả lời nằm ở sự giao thoa của địa lý, của văn hóa và ẩm thực. Địa lý quyết định giống cây trồng, đó là lúa nước ở Việt Nam, lúa mì và khoai tây ở phương Tây. Văn hóa thì định hình ý nghĩa, cơm là gia đình, bánh mì là tự do. Ẩm thực thì tạo nên thói quen, cơm dẻo hợp với đũa, thịt nướng hợp với dao dĩa. Tất cả những yếu tố này đan xen tạo ra hai thế giới ẩm thực khác biệt, nhưng tất cả đều đáng trân trọng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.